Mọi người và anh biết lần nữa chúng ta sẽ vào bài học ngay đây. Đừng phí quá nhiều thời gian bởi vì đó là một bài học khá dài. Vậy chúng ta sẽ làm gì bây giờ? Sẽ kết thúc tất cả các lựa chọn hoặc ít nhất tất cả các lựa chọn. Rằng chúng tôi nghĩ xứng đáng với thời gian của anh để khám phá những gì chúng tôi thực sự sẽ kết thúc. Một vài cái tên lớn như những kẻ có mờ lớn với các chủ đề và với những kẻ có mờ mà hẹn tổ vương không gian và tất nhiên. Cái mà chúng tôi sẽ cho cô thấy cách sử dụng trong đoạn này. Sửa chữa cho nên thứ đầu tiên chúng ta sẽ tiếp tục là mà hẹn tổ và mà hẹn tổ là một nguồn mở tất cả mọi thứ. Trong một nền tảng, phần mềm quản lý nội dung của họ cho các doanh nghiệp thương mại điện tử và họ thuộc sở hữu của eBay. Họ đã được mua bởi ngày điện tử không quá lâu trước và đó là bởi vì eBay đã thấy tiềm năng đằng sau. Mà hẹn tổ của một trong những người giỏi của mà hẹn tổ là nó thực sự đã vượt qua tất cả đối thủ của nó và những người khác. Hôm nay chúng ta đã đề cập đến đây là có rất nhiều khả năng. Vấn đề thực sự duy nhất với điều đó, mặc dù đó là một nền tảng thương mại điện tử, có khả năng là trừ khi anh có một loại khả năng kỹ thuật nghiêm trọng, hay nếu anh biết cách viết mã, hay nếu anh có thể dễ dàng thông qua loại môi trường kỹ thuật mà anh sẽ không thể lợi dụng được. Tất cả sự thích ứng của Maeto. Vậy nếu anh có thể thuê một đội lập trình viên hay nhà phát triển lớn, hay nếu anh định làm chuyện đó sau, hoặc nếu cô định học mã thì hãy đi trước và ít nhất hãy kiểm tra Maeto. Có lẽ đáng để kiểm tra. Nhưng nếu anh chỉ cố làm một việc rất đơn giản và anh không có nhiều kỹ thuật hay phát triển, lý lịch tôi sẽ bỏ qua mà em tội nhưng vẫn biết nó cho tương lai vì nó có thể là thứ gì đó anh cần hay muốn sau trên đường. Vậy cái tiếp theo chúng ta sẽ đi qua không gian vương, và không gian vương là một nền tảng xây dựng trang web. Họ có các tính năng thương mại điện tử và khả năng chuyển đổi một trang web bình thường mà anh có thể xây dựng trên không gian vương. Và một nền tảng thương mại điện tử thực sự để tạo ra một nơi thương mại điện tử mà cô cần làm. Trong hình thức đơn giản nhất của nó chỉ là thêm một tính năng mua sắm vào một trang web hiện tại. Và không gian vương cho phép cô xây dựng các trang web trước và giờ họ đã thêm vào giỏ hàng. Đặc điểm. Mặc dù nó rất dễ sử dụng và nó có rất nhiều thiết kế đẹp và rất nhiều các lựa chọn cho các thiết kế và hỗ trợ ngay cả từ các nhà phát triển bên ngoài để các bạn có thể bao gồm các thiết kế mới và các thiết kế mới. Hàng mới làm chủ đề. Đó không phải là lựa chọn thương mại điện tử thực sự và đó không phải là lựa chọn tốt nhất cho những người đang cố gắng có một hệ thống mạnh mẽ bán hàng hay hàng hóa hay dịch vụ. Họ cũng có một sự thiếu lựa chọn thanh toán khá nghiêm trọng và những gì dịch là thiếu khả năng để bán hàng quốc tế. Họ chỉ cho phép anh dùng sọc và vì anh không thể nhận được tiền từ các đồng tiền khác ở các nước khác nhau. Vậy là bán hàng toàn cầu hay quốc tế chỉ thực sự không phải thứ mà anh có thể làm là nơi không gian. Nếu đó không phải là mối quan tâm của cô thì tôi sẽ cân nhắc ít nhất là nhìn nó và biết lựa chọn đó. Tồn tại vì dễ sử dụng. Anh không phải là một nhà phát triển. Anh không cần phải là một người công nghệ thực sự. Và nếu cô đã xây dựng một trang web mà cô có thể xây dựng một cái với vật gì, đó là một thứ không gian bông. Các nhà thiết kế có vẻ sử dụng để suy nghĩ bởi vì thiết kế của họ rất giống với vật gì. Người tiếp theo chúng ta sẽ đi vào thương mại ngay bây giờ. Thương mại thực sự là một chức năng hơn. Một phần của những gì được gọi là chủ đề gốc và chủ đề là một nhà phát hiện chủ đề cao cấp bán các chủ đề cao cấp. Với những người tạo ra các trang web sử dụng một công trình khác gọi là web dịch nơi nó nhấn vào tiêu chuẩn của thế giới. Để xây dựng các trang web và rất nhiều người phát triển đặc biệt rất thoải mái khi sử dụng. Web dịch và rất nhiều họ đã dùng những chủ đề kinh nguyệt. Và để họ biết cách sử dụng thương mại điện tử ngay từ cây vậy. Vậy nếu anh trả tiền cho các nhà phát triển để xây dựng trang web dịch họ nên dễ dàng có thể làm việc với thương mại. Nên sẽ không phải là thứ gì đó nếu cô là một cửa hàng dừng lại và cô đang làm tất cả sự phát triển. Anh sẽ dễ dàng làm thế. Nhưng nếu anh có các nhà phát triển thì đó là một nơi tuyệt vời để đặc biệt xem xét thương mại đó. Là một lựa chọn miễn phí mà cô có thể nhận được nếu cô dùng chủ đề lớn thương mại là một cửa hàng trực tuyến. Xây dựng và nó là tất cả trong một nền tảng thương mại điện tử và năng lượng trên 55.000 cửa hàng trực tuyến. Họ đã xử lý hơn 4 tỷ đô trong giao dịch và điều đó khiến họ trở thành một trong những thương mại điện tử lớn nhất. Nền tảng trên hành tinh. Thực tế là họ đang ở đằng sau cửa hàng. Có hơn 6 tỷ giao dịch và tôi không chắc họ có bao nhiêu câu chuyện nhưng họ
Có nhiều kẻ xấu. Giờ một trong những người giỏi là họ có rất nhiều công ty cung cấp giáo dục. Nên nếu cô đang tìm hiểu những thứ cụ thể về cách thực sự xây dựng trang web thương mại lớn của cô, có rất nhiều hướng dẫn hữu ích. Họ có rất nhiều nạn nhân được trả lời rất tốt. Và thứ ba, và họ có sẵn cho bất kỳ ai muốn sử dụng nhà tù. Họ cũng có rất nhiều thiết kế cửa hàng nhanh và tối ưu hóa. Sự biến đổi khá lớn và điều này rất quan trọng đối với những thứ như keo và những gì kiện là thật sự. Chuẩn bị tìm kiếm. Vậy mỗi lần bất kỳ ai biểu diễn bất kỳ loại tìm kiếm nào trên đó là một máy tìm kiếm lớn như Google. Yahoo họ bền for ảo đèn so on tỏ sở tợ là sẽ thắt tạ giờ rộ lì tối ưu hóa cho công cụ tìm kiếm đang đi. Để trở thành những người xuất hiện ở trên cùng như không có gì để làm với các nút bấm hay giao thông hay gì khác. Nếu động cơ tìm kiếm của anh tối ưu hóa, anh sẽ xuất hiện trên kết quả tìm kiếm cao hơn. Và điều đó rất quan trọng với trang web của anh vì anh muốn tìm thấy nó. Nên sản phẩm của anh có thể được tìm thấy bởi khách hàng tiềm năng và cuối cùng cũng được mua. Họ cũng có rất nhiều sự tích hợp với email và tiếp thị và họ cũng có lựa chọn cho phép. Khách hàng để lại đánh giá và đánh giá rất quan trọng. Tôi biết bản thân tôi luôn xem xét trước khi tôi mua bất cứ sản phẩm nào. Nếu đó là một cái áo tờ sợt tôi có thể nhìn xem áo thun có mềm không. Nếu nó thoải mái, nếu nó có thật. Vậy có nhiều lý do khác nhau tại sao thương mại có thể là người thích hợp cho cô. Một trong số các tù nhân là nó rất đắt tiền và rất nhiều khoản phí tương tự với những gì nhà kho. Tuy nhiên họ có thêm vài khoản tiền và nó chỉ kết thúc bằng nhiều tiền mà anh không nhất thiết phải tiêu. Và thực sự không có nhiều thứ có thể thêm vào ngày hôm nay mà chúng ta sẽ thấy trong sở lại tiếp được. Thật ra thì có. Chúng ta sẽ dùng hôm nay là một nền tảng thương mại điện tử. Nó được tạo ra đặc biệt cho các cửa hàng trực tuyến và nó được tạo ra đặc biệt với mục đích cực kỳ dễ dàng, hiệu quả và có thể được thực hiện cùng một chút để không có kinh nghiệm nào trong việc phát triển hoặc bất kỳ thứ gì khác. Các nền tảng liên quan trực tuyến. Vậy là một trong những kẻ chuyên nghiệp là vô cùng dễ sử dụng. Thật ra là ý kiến của tôi dễ sử dụng. Họ có rất nhiều ứng dụng khác nhau trên cửa hàng ứng dụng của họ và cửa hàng ứng dụng của họ rất tương tự với những gì cô đang làm. Có thể sử dụng ngày hôm nay nhìn thấy rằng hầu hết những người có điện thoại hoặc có iPhone hoặc một Android thiết bị. Chúng tôi rất giống nhau. Chúng tôi rất quen với các cửa hàng ứng dụng. Với iPhone, nó sẽ ở trong cửa hàng ứng dụng miễn dịch và với các thiết bị Android, nó sẽ là trò chơi Google. Cửa hàng. Vậy cũng vậy. Có một số người miễn phí có tiền ứng dụng và tất cả họ đều có sử dụng cá nhân mà có thể thực sự hoặc phá vỡ kinh nghiệm của anh với một cửa hàng trực tuyến bằng cách sử dụng biện minh. Họ có rất nhiều thiết kế đẹp. Rất nhiều người được tự do và họ cũng có một số chủ đề trả tiền. Nhưng anh sẽ thấy rất nhiều người tự do không có nghĩa là anh thực sự cho bất kỳ loại chất lượng nào. Trả tiền. Chỉ đơn giản là có vài thứ mà cô sẽ được trả tiền mà cô sẽ không nhận được miễn phí. Anh vẫn có thể xây dựng một cửa hàng xinh đẹp vô cùng có khả năng với các lựa chọn tự do. Shopify là cửa hàng mới. Họ cũng có rất nhiều lựa chọn thanh toán để anh sẽ không bao giờ giới hạn cho một thị trường trong nước. Anh có thể bán được quốc tế bằng cách sử dụng công cụ tìm kiếm thân thiện. Họ đã xây dựng các giải pháp tiếp thị giống như thương mại lớn và họ đã xây dựng trong các công cụ quản lý. Rằng anh có thể đưa ô lệnh của anh, những người tốt nhất thế nào để mua hay tìm kiếm một sản phẩm chắc chắn và thôi nào. Các tù nhân bao gồm rằng giá trị có thể hơi đắt. Họ không phải là người rẻ tiền và đắt nhất nhưng nó có thể đắt tiền nếu anh đi làm việc. Giải pháp cấp mà họ có sẵn. Tuy nhiên nếu cô mới bắt đầu, cô sẽ không cần giải pháp kinh doanh và cô có thể cân bằng nó sau. Khi công việc của anh lớn lên và nhu cầu của anh tiếp tục lớn lên. Và rồi thực sự chỉ là một trò đùa thôi nhưng những kẻ duy nhất mà tôi có thể nghĩ rằng họ không làm mọi thứ cho anh. Họ không bán tự động cho anh. Họ không thuê nhân viên bán hàng. Họ không tự thiết kế và họ không làm thuế của anh. Nhưng khác ngoài việc bán hàng thực sự chỉ đơn giản là trong tâm trí của chúng ta, kỹ năng học được lựa chọn tốt nhất cho chúng ta. Nếu anh đang tìm kiếm một cửa hàng trực tuyến hoặc bán bất kỳ loại sản phẩm nào trên một nền tảng thương mại điện tử. Vậy đoạn video tiếp theo chúng ta sẽ kết thúc trong khóa học này là lý do chúng ta chọn áo thun bởi vì có rất nhiều sản phẩm khác ngoài kia mà anh có thể bán hoặc chúng tôi có thể dạy. Làm thế nào để bán trực tuyến? Tôi sẽ gặp anh ở đó.